Thế giới của chúng ta đã chứng kiến rất nhiều loại vũ khí đáng sợ. Có những quả bom đã tàn phá cả một vùng đất. Có những chiếc xe tăng càn quét mọi chướng ngại vật. Nhưng có một thứ vượt qua mọi trí tưởng tượng của con người. Đó là một cỗ máy khổng lồ. Nó mang tên là Schwerer Gustav. Và nó chính là khẩu pháo lớn nhất từng được chế tạo trong lịch sử của nhân loại. Kích thước của nó lớn đến mức khó tin. Sức mạnh của nó khiến ai nghe thấy cũng phải rùng mình. Bạn hãy nghĩ về một chiếc xe buýt chở khách chạy trên đường. Chiếc xe buýt này đã rất to rồi phải không nào? Bây giờ bạn hãy lấy 100 chiếc xe buýt như vậy xếp chồng lên nhau. Khối lượng của hàng trăm chiếc đó mới chỉ bằng của khẩu pháo này mà thôi. Nó nặng đến 1.350 tấn. Đó là một con số khổng lồ. Một con số vượt ngoài mọi quy chuẩn vật lý thông thường của một vũ khí di động. Hãy cùng nhìn lại bối cảnh lúc đó. Chiến tranh thế giới đang diễn ra. Nước Đức muốn xâm lược nước Pháp, đó chính là Thế chiến thứ hai. Nhưng giữa biên giới hai nước có một bức tường thành khổng lồ. Nó mang tên là phòng tuyến Maginot. Người Pháp đã xây dựng nó trong rất nhiều năm. Nó cực kỳ kiên cố, nó làm bằng bê tông cốt thép dày đặc. Các loại súng pháo bình thường bắn vào đó chỉ như gãi ngứa. Lớp bê tông ấy không hề sứt mẻ, lớp thép ấy cũng không hề lay chuyển. Đức muốn làm một khẩu pháo chưa từng có trên đời. Một khẩu pháo có thể bắn thủng 7 mét bê tông cốt thép. Một khẩu pháo có thể bắn thủng cả 1 mét thép đặc. Và viên đạn phải bắn xa hàng chục cây số. Đó là một yêu cầu điên rồ, không ai nghĩ là có thể làm được. Nhưng tập đoàn vũ khí Krupp đã nhận lời. Đây là tập đoàn làm thép và vũ khí giỏi nhất nước Đức. Họ bắt tay vào vẽ bản thiết kế. Càng vẽ, bản thiết kế càng trở nên to lớn. Cuối cùng họ tạo ra một con quái vật thực sự. Khi khẩu pháo hình thành, nó dài 47 mét. Bạn có biết một bể bơi thi đấu Olympic dài bao nhiêu không? Dài 50 mét, nghĩa là khẩu pháo này dài gần bằng cả một cái bể bơi. Chiều cao của nó là 11 mét rưỡi. Nó tương đương với một ngôi nhà 4 tầng. Khẩu pháo này cao đúng bằng ngôi nhà đó. Đứng cạnh đó, con người trông bé nhỏ như những chú kiến. Mọi thứ trên khẩu pháo đều được phóng to đến mức tối đa. Những chiếc ốc vít to bằng cái bắp đùi, những mảnh thép vỏ ngoài dày dặn như tường thành. Nó là một kỳ quan của ngành cơ khí. Trái tim của cỗ máy này chính là cái nòng pháo. Nòng pháo là ống thép dài để viên đạn bay ra. Nòng pháo của khẩu Schwerer Gustav dài tới 32 mét. Đường kính lỗ nòng là 80 cm, nghĩa là lỗ nòng rộng gần 1 mét. Một người có thể chui lọt vào trong đó. Một khẩu pháo khổng lồ thì phải bắn ra những viên đạn khổng lồ. Và đây chính là phần đáng sợ nhất. Viên đạn bình thường của súng lục chỉ bằng ngón tay. Viên đạn của pháo xe tăng bằng cái bắp chân. Nhưng viên đạn của siêu pháo này thì to bằng một chiếc ô tô con. Nó có 2 đạn chính. Loại thứ nhất là đạn nổ. Viên này nặng gần 5 tấn. Trong viên đạn chứa đầy thuốc nổ mạnh. Khi nó chạm đất, nó sẽ tạo ra một cái hố to bằng một cái ao làng. Cả một khu phố có thể bị san phẳng chỉ bởi một viên đạn này. Đất đá sẽ bay vút lên trời, nhà cửa sẽ sập xuống như đồ chơi. Loại thứ hai còn khủng khiếp hơn, đó là đạn xuyên giáp. Nó dùng để phá hầm ngầm. Nó dài tới 3,5 mét. Nó nặng 7 tấn mốt. Để viên đạn này lên nòng vào nòng pháo, người ta phải dùng một chiếc cần cẩu máy. Chiếc cần cẩu gấp viên đạn lên, nó đưa viên đạn vào họng pháo một cách cẩn thận. Quá trình nạp đạn mất rất nhiều thời gian, phải mất gần 1 tiếng đồng hồ mới nạp xong một viên đạn. Mọi thao tác phải thật chính xác, chỉ cần một sai sót nhỏ, cả khẩu pháo sẽ nổ tung. Khẩu pháo này rất mạnh, không ai phủ nhận điều đó. Nhưng nó có một điểm yếu chết người, đó là sự cồng kềnh. Nó to quá, nó nặng quá. Bạn không thể lắp bánh xe rồi kéo nó đi như bình thường. Trọng lượng 1.350 tấn sẽ làm lún mọi con đường. Mọi cây cầu trên thế giới lúc đó sẽ sập ngay lập tức nếu nó đi qua. Vậy làm sao để mang nó ra chiến trường? Người Đức đã phải nghĩ ra một cách rất khổ sở. Họ tháo rời từng khẩu pháo ra, tháo ra từng mảnh nhỏ, mảnh nào cũng nặng hàng chục tấn. Sau đó họ chất các mảnh này lên tàu hỏa. Cần tới 25 toa tàu chở hàng loại lớn mới chở hết được khẩu pháo. Khi đoàn tàu đến được khu vực chiến đấu, mọi rắc rối mới thực sự bắt đầu. Khẩu pháo không thể đứng yên trên đất nền, nó cần một hệ thống đường ray để đứng. Người ta phải làm một đoạn đường ray đôi, nghĩa là 2 đường ray chạy song song với nhau. Khoảng cách giữa 2 đường ray rất rộng để vừa chân khẩu pháo. Tại sao phải làm như vậy? Vì khẩu pháo quá nặng, nó không thể tự quay sang trái hay sang phải được. Súng bình thường có thể quay nòng dễ dàng, nhưng cỗ máy này thì không. Nòng của nó luôn chĩa thẳng về phía trước. Muốn đổi hướng ngắm bắn, người ta phải làm một đoạn ray hình vòng cung. Khẩu pháo sẽ chạy tới chạy lui trên đoạn đường vòng cung này. Nó dừng lại ở đâu, nòng súng sẽ chỉ về hướng đó. Cách ngắm bắn này vừa vất vả lại vừa tốn thời gian. Bạn nghĩ một khẩu pháo cần bao nhiêu người để bắn? Súng lục cần 1 người, pháo nhỏ cần 5 người. Nhưng khẩu pháo này cần một đội quân thực sự. Nó giống như một vị vua bạo chúa cần hàng ngàn người hầu hạ và nó cần hàng chục người để vận hành. Với bao nhiêu công sức đổ vào, khẩu pháo này đã làm được gì? Đáng buồn thay, nó chỉ thực sự được dùng đúng một lần. Đó là vào mùa hè năm 1942.
quân Đức đánh vào thành phố Sevastopol ở bán đảo Crimea. Đây là căn cứ quân sự của Liên Xô. Tiếng nổ làm rung chuyển cả vùng trời, phát súng đầu tiên vang lên, viên đạn bay vút đi. Mục tiêu của nó là các khẩu đội pháo của Liên Xô bảo vệ bờ biển. Sức mạnh của nó thật tàn khốc, các ụ pháo bằng bê tông dày bị nghiền nát như là đậu phụ. Binh lính phòng thủ chìm trong biển lửa và khói bụi. Nhưng mục tiêu kinh khủng nhất mà Gustav phá hủy là kho đạn mang tên Vách Đá Trắng. Đây là một cái kho bí mật, nó nằm sâu dưới đáy vịnh biển. Nó được phủ một lớp đá dày tới 30 mét. Nơi đây chứa đầy đạn dược của Hồng quân Liên Xô. Họ tin rằng không một quả bom nào chạm đến kho đạn này. Nhưng họ đã nhầm. Người Đức nhắm khẩu siêu pháo và trong chiến dịch đó nó đã thành công. Gustav đã bắn tổng cộng 48 phát đạn, mỗi phát đạn đều để lại những hố bom khổng lồ. Khẩu pháo này đã thắng trong một trận đánh, nhưng xét về toàn cục, nó là một thất bại, một sai lầm ngớ ngẩn của toàn bộ cỗ máy chiến tranh Đức. Tại sao lại nói như vậy? Hãy làm một phép tính nhỏ. Để làm được khẩu pháo này, người Đức tốn rất nhiều tiền bạc, tốn rất nhiều thép tốt. Thay vì làm một khẩu pháo cồng kềnh, họ có thể dùng số tiền này để làm hàng trăm chiếc xe tăng. Xe tăng chạy nhanh hơn, bắn được nhiều hơn, xe tăng có thể tiến lên lùi xuống dễ dàng. Trong khi đó, khẩu pháo này chỉ nằm im một chỗ, chờ đợi 3 tuần để lắp ráp, bắn xong lại tháo ra rất mệt mỏi. Điểm yếu lớn nhất của nó chính là sự linh hoạt. Trong chiến tranh hiện đại, tốc độ là sức mạnh, quân địch không đứng yên cho bạn bắn, nhưng cỗ máy này thì chậm chạp. Thêm vào đó, một thứ vũ khí đáng sợ hơn đã xuất hiện, đó là máy bay ném bom. Ngành hàng không phát triển quá nhanh, thay vì dùng một khẩu pháo khổng lồ đặt dưới đất, người ta có thể mang bom lên máy bay cất cánh từ xa, bay tới mục tiêu, thả quả bom nặng mấy tấn xuống, rồi quay về nạp bom đi thả tiếp. Nhanh gọn, tiện lợi, rẻ tiền hơn rất nhiều. Máy bay bay trên cao và khó bị phá hủy hơn một khối thép nằm phơi mình dưới đất. Chính sự ra đời của máy bay ném bom tầm xa đã giết chết thời đại của siêu pháo. Những ý tưởng về súng pháo to bằng tòa nhà trở nên ngớ ngẩn. Nó là một suy nghĩ hoang tưởng. Nòng pháo của Gustav cũng rất nhanh hỏng. Sau 48 phát bắn ở Crimea, cái nòng khổng lồ này đã bị mòn đi rất nhiều. Đường kính bên trong rộng ra, đạn bắn không còn chính xác nữa. Họ phải đưa nó về nhà máy để sửa chữa. Khẩu pháo lại phải làm một cái nòng mới. Câu chuyện của Gustav đã kết thúc trong một nỗi buồn tủi. Nước Đức dần thua trận, quân đồng minh tấn công từ phía Tây, Hồng quân tiến mạnh từ phía Đông. Khắp nơi trên nước Đức đều có bom rơi đạn nổ. Những chiếc máy bay ném bom bay kín bầu trời. Trong hoàn cảnh đó, việc di chuyển và lắp ráp một khẩu pháo 1000 tấn là điều không tưởng. Bất cứ lúc nào nó lộ diện, nó sẽ bị ném bom nát bét ngay. Thế là nó phải đi trốn. Nó không còn được ngạo nghễ vươn nòng súng bắn ra nữa. Nó bị tháo rời ra, các bộ phận được giấu trên những chuyến tàu. Tàu chạy rón rén trong đêm tối. Nó lang thang hết ga này đến khu rừng khác. Những người lính Đức mệt mỏi và tuyệt vọng. Họ không biết phải làm gì với cục sắt này. Nó quá nặng nề để mang theo khi chạy trốn. Nó cũng quá nguy hiểm nếu rơi vào tay của đối phương. Nếu Hồng quân chiếm được, đó là một sự sỉ nhục lớn nhất với nước Đức. Tháng 4 năm 1945, cuộc chiến sắp kết thúc. Đế chế Đức sắp sụp đổ. Một đoàn tàu chở các bộ phận của siêu pháo trốn trong một khu rừng rậm ở Đức. Lệnh từ cấp trên ban xuống, đó là lệnh tự hủy. Những người lính đặt các khối thuốc nổ mạnh vào bên trong các chi tiết của khẩu pháo. Họ cài kíp nổ rồi lùi lại thật xa. Tiếng đếm ngược vang lên, những tiếng nổ chát chúa phá tan sự tĩnh lặng của khu rừng. Khối thép vĩ đại bị xé rách, nòng pháo oai hùng bị bẻ cong, bệ đỡ vững chắc bị gãy nát. Cỗ máy quái vật đã kết liễu đời mình. Nó chết mà không có vinh quang, nó chết trong sự lặng lẽ và trốn tránh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu cảm thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.